Hồi ức chiến trường ca. Tác giả Trần Văn Phú. Cựu chiến binh sư đoàn 341, đoàn bộ binh sông Lam. Phần 1. Bảo vệ biên giới Tây Nam. Hành quân ra biên giới. Sáng ngày 27 tháng 9 năm 1977, sau cuộc họp chi bộ tiểu đoàn bộ, tôi được điều động về làm tiểu đội trưởng tiểu đội 7, đại đội 2, đại đội mà trong chiến dịch Hồ Chí Minh được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang. Tôi nhanh chóng nhận quân tư trang, súng đạn, tăng võng, lương khô. Mỗi người được phổ biến mang theo 2 bộ quần áo và tư trang cần thiết, còn lại gửi ở hậu cứ. Vì đi có 15 ngày, tôi được cấp một khẩu AK với bao xe, 3 băng đạn, 2 quả lựu đạn US của Mỹ, dao găm Liên Xô, bình đựng nước và thắt lưng to bản, vân vân. Những thứ mình đã quá quen thuộc. Đúng 21 giờ, đoàn xe zin của đoàn 33 đến, mỗi đại đội dồn lên 3 xe. Ban chỉ huy đại đội và hậu cần lên 1 xe. 2 xe còn lại là 3 trung đội và 2 tiểu đội hỏa lực. Quân số biên chế lúc này khoảng hơn 80 người. Hồi đi vào Nam, quân số đủ là 115 người. Có điều trùng lặp là tháng 1 năm 1975, khi đóng quân tại Vĩnh Linh, Quảng Trị, được lệnh hành quân vào chiến trường miền Đông Nam Bộ. Cũng đoàn 33 này, hơn 500 xe, chở cả sư đoàn hơn 1.000 km theo đường Trường Sơn, qua Lào, Campuchia, qua ngã ba Đông Dương, xuống chiến trường Tây Ninh. Hôm nay, lại cũng những chiếc xe này chở sư đoàn ra Tây Ninh. Mỗi người lính ngồi trên xe mang theo mỗi suy nghĩ. Tất cả là lính 71 đến 75. Lính 75 mới bổ sung nên có vẻ mặt bồn chồn riêng. Còn chúng tôi thì trầm lặng, ngắm nhìn những đường phố. Điện đèn vẫn sáng trưng, phố xá tấp nập đi lại. Đoàn xe chạy vào đường xa lộ Đại Hàn, rồi bắt vào đường 1A hướng lên Tây Ninh. Nhà cửa thưa dần, qua Trảng Bàng khoảng 10 km, cả đoàn xe dừng lại nghỉ để xốc lại đội hình. Anh em ùa xuống giải lao, đường vắng không người. Hai bên là cánh đồng lúa đã chín, không hàng quán, gió thổi hun hút. Tôi ngả người, nằm xuống nền đường nhựa, ngửa mặt nhìn trời mà rít thuốc, chưa biết thực hư nhiệm vụ mới ra sao. Khoảng 24 giờ, đoàn xe tiếp tục lên đường, nhưng không bật đèn pha để giữ bí mật. Trên xe, mọi người tĩnh lặng, tâm trạng thật nặng nề. Xe chạy tới Gò Dầu, gặp những đoàn người, đoàn xe trâu của dân ca di tản sang Việt Nam với nét mặt hoảng loạn. Họ đi nép vào bên đường. Sau này được thông báo, dân ca sang mấy ngàn người, ta tổ chức cho định cư ở bến Sân Tây Ninh. Cũng chính những người dân này là quần chúng lập nên Mặt trận Giải phóng Campuchia do ông Heng Somrin làm chủ tịch. Đoàn xe tiếp tục đi qua cầu Gò Dầu Hạ, Gò Dầu Thượng, rồi về các vị trí tác chiến của từng đơn vị. Đại đội tôi được đưa lên thẳng cửa khẩu Mộc Bài. Lệnh xuống xe, trung đội tôi men theo đường 1, lên chốt ngay tại khu vực đồn biên phòng. Bọn Pốt đã ngăn không cho dân di tản sang nữa. Các nhà ven đường đóng cửa im lìm, không có đèn, không tiếng gà, tiếng chó, vì đã sơ tán vào bên trong khi tình hình căng thẳng. Nơi đây lặng im một cách đáng sợ. Cửa khẩu nơi biên giới cũng im ắng một cách đáng sợ. Xa xa bên kia cửa khẩu, lờ mờ là cột tháp bằng những thanh thép cao khoảng 20 mét. Biểu tượng của văn hóa nước Angkor. Xa nữa là những cây thốt nốt trong bóng đêm, cao to, thô cứng,
gần giống như những cây cọ. Anh em biên phòng thấy chúng tôi lên vô cùng mừng rỡ, hướng dẫn luôn về tình hình địch và địa hình bố phòng. Trong tôi bỗng trào lên cảm giác mới lạ. Biên giới là đây ư? Tại sao có cuộc chiến tranh này? Thoáng qua rồi cũng bắt đầu cùng trung đội tiểu đội củng cố hầm hào. Lúc này đã là 2 giờ sáng ngày 28 tháng 4, phiên gác đầu tiên nơi biên giới. Tôi choàng dậy, thấy ánh sáng chói lòa. Định thần một tí mới nhớ lại được mình đang ở đâu và những gì đang xảy ra. Mình ngủ say quá sau ca gác tới 4 giờ. Đổi gác, mình vào hè nhà trải ni lông để nguyên giày, cởi bao xe đạn để cùng bên khẩu AK. Vì quá mệt chìm luôn vào giấc ngủ. Tôi tranh thủ làm vệ sinh cá nhân, lác đác thấy bóng một vài người dân trở về. Chỗ tôi ngủ là nhà má Bảy, gia đình má đã chạy về An Thạnh. Má cùng với mấy người con thu dọn đồ đạc và thu hái rau cỏ ở vườn. Tôi tranh thủ hỏi thăm chuyện trò công tác dân vận, rồi quan sát địa hình. Nhà má ngay sát rìa làng, chỗ tôi ngồi gác là sát mép ruộng lúa đã chín. Từ đây nhìn thẳng ra khoảng 800 mét là dải đất có rất nhiều cây thốt nốt, cao thấp, là đất Campuchia. Tôi nghĩ bên đó cao hơn bên mình. Về thế quân sự thì lính Pốt có lợi thế về địa hình hơn. Tình hình chiến sự mấy hôm nay chưa thật căng, chưa có tiếng súng. Qua đài quan sát thấy bọn Pốt đang tích cực đào hầm hào công sự. Mật độ lính Pốt đi lại nhiều. Hai bên đang tăng cường trinh sát nhau. Ta đã bắt được mấy nhóm trinh sát của Pốt. Có một thằng là trung đội trưởng. Chúng khai thuộc trung đoàn 182 sư đoàn 3 quân khu Đông Bắc. Chúng còn nói Pốt đang đưa F-290 thuộc lực lượng tổng dự bị chiến lược từ Niệc Lương xuống hợp với F-3 chuẩn bị tấn công vào bến cầu Tây Ninh. Trước tình hình đó, nhiệm vụ chốt giữ của ta được tăng cường cao hơn, tăng cường nhiều chốt và vọng gác đêm. Ban ngày thì củng cố hầm hào công sự, đêm thì phiên gác kéo dài hơn, mỗi người gác tới 6 tiếng, cứ từ 18 giờ tới 24 giờ, hoặc từ 24 giờ đến sáng. Gác nhiều, thức nhiều, lính ta thật mệt mỏi. Đằng sau khoảng 1 km thì cuộc sống vẫn bình thường sôi động, còn ở đây thì thật căng thẳng. Trong đơn vị đã có những đồng chí tụt tạt về Sài Gòn. Một buổi sáng đang ngủ, có tiếng gọi, mở mắt ra đã thấy đồng chí chính trị viên đại đội Nguyễn Văn Chính và đồng chí chủ nhiệm chính trị E Phạm Văn Hiệp đứng đợi tôi. Đồng chí Hiệp thăm hỏi, động viên tôi, nói nào là tổ chức có sai sót nên tôi có những thiệt thòi vân vân, và động viên tôi phát huy tinh thần chiến đấu, ý chí của người đảng viên trong tình hình nhiệm vụ mới, vân vân. Tôi cười uể oải, thông làm sao được, nhất là trong lúc thèm ngủ sau một đêm dài. Búa tạ đập ruồi. Đội hình của sư đoàn 341 gồm 4 trung đoàn. Trung đoàn 273 thường gọi là E1, bộ binh, gồm các D1, 2, 3. Trung đoàn 270 thường gọi là E2, bộ binh, gồm các D4, 5, 6. Trung đoàn 266 thường gọi là E3, bộ binh, gồm các D7, 8, 9. Trung đoàn 255 thường gọi là E4, pháo binh, gồm các D10, 12, 14, 16. Tiểu đoàn 10, lựu pháo 122 ly. Tiểu đoàn 12, pháo phòng không 37 ly. Tiểu đoàn 14 có 3 đại đội hỗn hợp, 2 đại đội pháo 85 ly, 1 đại đội cối 120 ly. Tiểu đoàn 16 có 3 đại đội 12,7 ly, mỗi đại đội 6 khẩu, tổng cộng 18 khẩu. Ngoài ra còn 8 tiểu đoàn trực thuộc. Ý đồ của bọn Pốt chuẩn bị dồn quân để tấn công sang huyện Bến Cầu, làm bàn đạp tấn công đánh chiếm Tây Ninh. Ý định thật ngông cuồng. Sau chiến thắng của chúng, giành lại chính quyền từ tay Lon Non Sirich,
Chúng tưởng sẽ là người bất khả chiến bại. Thực ra đã từ mấy năm trước chúng tỏ thái độ không tốt với mình rồi. Khi những đoàn xe chở vũ khí đạn dược từ Bắc vào Nam qua địa phận đất Ca do Pốt quản lý, chúng vẫn ra chặn xe và lấy cả vũ khí, thậm chí cả xe. Mình nhường nhịn vì nghĩ là anh em và cũng là đánh Mỹ. Trước tình hình căng thẳng và ý đồ lấn đất của chúng đã lộ, trong khi hướng đường 1 còn im ắng thì bọn Pốt cho quân sang chiếm khu vực Cây Me, xã Long Khánh. Sư đoàn dùng D3 được tăng cường C14, súng cối 82 ly cùng E266 sau 3 giờ chiến đấu đã tấn công đánh đuổi E182 F3 quân khu Đông Bắc của Pốt chạy về bên kia biên giới. D3 là đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang thời chống Mỹ cứu nước. Khi đó, ông Hoàng Sĩ Lối là dê trưởng. E266 do E Phó Lê Tiến Hạt quê ở Minh Quang, Kiến Xương, Thái Bình, nay đã nghỉ hưu ở Hà Nội với cấp hàm đại tá, chỉ huy. Chiến thắng đầu tiên này là ý nghĩa vô cùng quan trọng, mở đầu trang sử hào hùng của E273 và sư đoàn trên chiến trường biên giới Tây Nam. Về phía địch, sau khi tháo chạy ở Cây Me, Long Khánh, chúng tập trung quân chuẩn bị tấn công ta hướng dọc đường 1 và phía đông đường rừng Thốt Nốt giáp sang Long An. Địa hình nơi đây, đất Ca lồi sang ta như một cái mỏ vẹt, nên một số phần tử phản động quốc tế nói bậy là ta đánh chiếm vùng mỏ vẹt của Ca. Chúng đã dùng các loại súng cối 60 ly, 82 ly bắn sang đất ta để khiêu khích và thăm dò. Lúc này, ta đã nắm rất chắc địa hình và ý đồ của bọn Ca, nên toàn sư đoàn được lệnh chủ động tiêu diệt Pốt tại đây. Trinh sát các cấp tăng cường nắm địch, pháo binh đã chấm xong các tọa độ và chuẩn bị phần tử bắn các mục tiêu. Bộ còn tăng cường một bộ phận trinh sát điện tử có máy ngắm ban đêm. Chỉ huy các cấp được họp nhận nhiệm vụ chiến đấu, được phổ biến tình hình Pốt và bố phòng của Pốt dọc đường 1 và 3V1, 3V2, sâu vào là Chi Pu, Chuôi Vồ, Rừng Sở, vân vân. Theo phổ biến thì địch bố phòng rất kiên cố, có nhiều hàng rào và chiến hào, ụ chiến đấu, nhất là các ụ súng trên các cửa sổ nhà sàn, nhà cao tầng. Đất địch lại cao hơn đất ta, nên tấn công có nhiều khó khăn. Từng tiểu đội, trung đội, đại đội, tiểu đoàn họp bàn liên tục, nhận nhiệm vụ và hạ quyết tâm chiến đấu. Trong đơn vị cũng đã có những tư tưởng ngại ác liệt, nên đồng chí Hoàng Sĩ Lối, dê trưởng D3 bị điều về tăng gia ở phía sau. Kế hoạch tác chiến như sau: đúng giờ G, đồng loạt nổ súng, bắn phá hoại các mục tiêu thời lượng là 60 phút, bắn cấp tốc rồi bắn chế áp vào phía trong. Các loại pháo của E55, E4, F341 gồm 6 khẩu súng 105 ly, 4 khẩu 85 ly nòng dài. Ngoài ra còn có 4 khẩu 130 ly của Lữ 24 quân đoàn 2, khẩu pháo 175 ly vua chiến trường của Mỹ trên xe bắn tự hành của lính hải quân. Các trận địa pháo đều đặt ở An Thạnh, cách Mộc Bài khoảng 5 km. Các loại súng cối 120 ly của trung đoàn đặt ở khu vực trung đoàn bộ đi tốc xé, cối 82 ly cấp tiểu đoàn. Trong lúc pháo bắn thì xe tăng T54 và T39 gồm 6 cái tiềm nhập sát vào cửa khẩu cùng bộ binh xung phong dọc đường 1 đánh thẳng vào 3V1, 3V2. Sau xe tăng là 5 xe chở súng 12 ly 7 bắn tiêu diệt bộ binh. Đội hình tấn công cùng xe tăng dọc đường 1 là D1, D2, pháo 37 ly, 2 nòng. Nhanh chóng chiếm trận địa, bắn tiêu diệt địch hỗ trợ cho bộ binh. D2E1 còn ở nông trường Dầu Dây chưa lên kịp, nên lực lượng dự bị là D7, D8, E266. E270 đang làm nhiệm vụ ở Hà Tiên, Kiên Giang. Hướng làng Tiên Thuận, tốc xé, D3 cùng 10 xe bọc thép M113 đánh tạt sườn
từ hướng Tây Bắc sang 3V1. Giờ G được ấn định là 4 giờ ngày 23 tháng 10 năm 1977. Sau khi được nghe phổ biến nhiệm vụ, các đơn vị nhận thêm súng đạn, đảm bảo 3 cơ số và chuẩn bị các loại bộc phá ống đánh hàng rào, bộc phá gói đánh lô cốt, trang bị vũ khí thật nặng nề. Không khí chuẩn bị chiến đấu vô cùng sôi động và cũng thật căng thẳng. Ở Mộc Bài và đồn biên phòng cửa khẩu đông nghịt bộ đội, vì ngoài lực lượng chốt giữ của D1 lại còn sở chỉ huy và đài quan sát của các cấp, các binh chủng, pháo binh, xe tăng, vân vân. Dây hữu tuyến của các đơn vị từ phía sau tới đồn biên phòng, cạnh đường, từng búi trông thật khiếp. Các cấp chỉ huy xuống từng trung đội, từng đại đội động viên tinh thần chiến đấu của lính. Hội phụ nữ của xã và huyện Bến Cầu cũng đến úy lạo anh em. Dân gốc Mộc Bài cũng đến rất đông. Tất cả đã về phía sau, nhưng với lý do về thăm nhà nên tìm gặp bộ đội chốt giữ, cho quà, kẹo, thuốc lá, vân vân. Má Bảy cùng 2 người con đến trung đội của tôi mang cả gà và một chai rượu nữa cho anh em tôi liên hoan. Nhìn lính ăn mà má hân hoan nhưng lại chảy nước mắt, nói: các con đánh miên, chú ý là chúng hay bắn xẻ lắm, tức là bắn tỉa. Tôi cảm ơn má và nghĩ đến mẹ mình ở quê. Mẹ cũng độ tuổi như má Bảy, tính mẹ nhanh nhẹn tháo vát, suốt đời sống vì chồng, vì con. Tôi có 9 anh chị em. Chắc các bạn biết thời đó gian khổ, thiếu thốn đến thế nào để nuôi dạy được cả 9 người con trưởng thành, biết bao gian truân vất vả. Ngày 22 tháng 10 năm 1977, mọi chuẩn bị cho trận đánh được hoàn tất. Tối D1 vẫn canh gác bình thường, đến 22 giờ bí mật dồn đội hình theo hướng và nhiệm vụ tấn công. D2 của tôi dịch hẳn lên qua đồn biên phòng của ta, bí mật chiếm lĩnh cửa khẩu, và đồn biên phòng K, chúng đã bỏ vị trí này từ mấy ngày trước. Tiếp đến là C3, C1 bám trục đường để đợi xe tăng phối thuộc. C4 của D1 đã được xé lẻ, tăng cường cho các C gồm 12 ly 7 và DKZ-82, còn 4 khẩu 82 thì làm trận địa ở đầu Mộc Bài từ Bến Cầu đi vào. Lúc này khuya đã dịu nóng nhưng cũng không có gió, trời đầy sao. Vừa căng mắt theo dõi động tĩnh phía trước mặt, vừa ngửa mặt nhìn trời đêm, các vì sao, chòm sao thật quen thuộc, cũng giống như quê mình, nhưng ở đây đã là đất Campuchia. Nghĩ ngợi miên man, thèm thuốc quá, giá mà bây giờ được bắn một điếu thì sướng biết bao. Nghĩ vậy nhưng không ai dám hút, sợ lộ. Mọi động tác di chuyển hay trao đổi với nhau đều thật khẽ, thật nhẹ. Là lính già trong đơn vị, đã được huấn luyện kỹ càng bài bản các kỹ thuật cá nhân cũng như các kinh nghiệm chiến đấu. Bản lĩnh của người lính chiến bộ binh khác hẳn với các chủng lính khác. Sau này làm kinh tế, các công nhân trẻ làm gì cũng lớ ngớ, không có tác phong kỷ luật gì cả. Tôi vẫn thường nói, giá như cho chúng mày đi khóa huấn luyện bộ binh thì tốt. Trước giờ G, im ắng, im một cách lạ thường. Thỉnh thoảng có con chim cú liệng bay kêu cú, cú, thật rợn người. Tôi thoáng nghĩ đến mẹ, đến gia đình, anh chị em. Mọi người giờ này chắc đã ngủ say. Còn tôi, các con của mẹ, đang căng mắt, chuẩn bị bước vào một trận đánh mới. Nghĩ tới Sài Gòn, nơi mình đã được sống, công tác, xây dựng chính quyền. Lúc được đi biệt phái xuống phường 7, quận 11, làm nhiệm vụ cải tạo công thương, tôi có quen và được cô gái cạnh nhà chung cư Lý Thường Kiệt yêu quý. Cô bé còn trẻ, mới 16 tuổi, có làn da thật trắng, tóc để dài như con gái ngoài Bắc, tên Thanh. Khi đơn vị lên biên giới, được về Sài Gòn 2 ngày, tôi có đến gặp và nói lời chia tay giống như hồi năm 72 tôi đã chia tay với người yêu trước khi nhập ngũ, và suy nghĩ
lính ra trận không biết bao giờ trở về. Hình như thế hệ tôi rất nhiều người hành động như vậy. Thanh giờ này đã ngủ chưa? Nhớ em quá. Sao mình thật khắc kỷ và phũ phàng như vậy? Dằn vặt một lúc rồi trở lại thực tế. Chia tay là đúng, lính trận mà. Đang miên man suy nghĩ thì cán bộ đại đội bò tới hỏi tình hình địch. Lúc này đã hơn 3 giờ sáng. Giờ gờ tới gần. Tạch, tạch, tạch. 3 phát pháo hiệu đỏ bay vút lên trời. Tiếp đến là tiếng đề pa của 2 khẩu 105 ly. Ùng ùng. Rồi oang, oang. Xé tan sự yên tĩnh của đêm đã gần sáng. Như ngưng một chút để chỉnh tọa độ mục tiêu điểm bắn. Rồi đồng loạt các loại pháo cùng đề pa. Tiếng đề pa của pháo 85 nòng dài đánh gọn. Tiếng đề pa pháo 130 ly trầm hơn. Còn lựu pháo 105 ly thì giòn đều. Xen kẽ là tiếng đề pa của pháo 175 trầm như tiếng súng xa, nhưng âm thanh lan tỏa khủng khiếp. Các loại DKZ-75, cối 120 ly, cối 80 ly thi nhau tong tong. Những chớp lửa ở phía trước rất gần, vì từ đây vào 3V2 khoảng hơn 1000 mét. Có quả trúng ngay mặt đường, chớp nổ sáng lòa. Mùi thuốc nổ đã khét lẹt, các loại pháo thi nhau cấp tập. Còn nữa, Win Việt Nam trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.